cuồng của One Piece luôn yêu thích sự nhai lầy của thuyền trưởng Luffy, hay sự ngầu lòi của Zoro, hay là ngọt ngào của Chopper, thì đừng bỏ qua ngay em Ako 3098S One Piece này nhé. Sở hữu thiết kế nổi bật theo phong cách hoạt hình One Piece với layout 98 phím được bố trí một cách gọn gàng cùng bó tông màu trắng chủ đạo, với sự đan xen giữa hai màu nâu và cam tạo nên một kiểu dáng vừa nhu vừa đẹp mắt. Bên cạnh đó, bạn có thể nhìn thấy em này còn được trang bị thêm đèn LED RGB với nhiều màu sắc khác nhau, giúp cho bạn có một không gian giải trí chơi game trở nên sinh động và hấp dẫn hơn. Được trang bị keycap PPT Die Sub, sử dụng 85% nhựa PPT giúp mang lại cho bạn một cảm giác gõ êm ái. Với độ bền và chất lượng của bộ keycap này thì chắc chắn không thể nào bàn cãi được, vì đây cũng là một trong những yếu tố làm nên thương hiệu Ako đình đám. Đặc biệt nếu bạn là một người mê nhấn switch thì bạn cũng có thể yên tâm, vì em này còn được hỗ trợ hot swap 5 pin. Bạn có thể thoải mái tùy chỉnh theo sở thích của riêng mình. Với em này còn được trang bị thêm nệm foam giúp tiêu âm hiệu quả, giảm thiểu tiếng ồn, giúp mang lại âm thanh cực kỳ êm ái khi gõ. Với chế độ USB Type-C có thể tháo rời, bạn có thể thuận tiện sử dụng mà không sợ vướng víu nữa đó. Với thiết kế bàn phím nổi bật, trải nghiệm đánh máy mượt mà, hệ thống đèn LED sống động, đây chính là một bàn phím lý tưởng đáng mua cho các em game thủ yêu thích bộ truyện One Piece này đó. Bạn yêu thích nhân vật nào trong bộ truyện này? Hãy comment ngay bên dưới video cho mình biết nhé. Và link mình để ngay phần mô tả cho mọi người tham khảo nhé.